Xin chào các bạn đến với Phương Kitchen. Hôm nay mình làm món dưa cải muối chua, món ăn quen thuộc trong bữa cơm người Việt Nam mình. Nhưng mà đây là cái cách lên men truyền thống, mình không có cho đường, cũng không có cho giấm. Nhiều bạn nhầm lẫn giữa cái cách lên men dưa cải chua với cái cách ngâm chua ngọt. Điểm đặc biệt cách muối này là mình sẽ giữ được những cái lợi khuẩn tự nhiên. Thực phẩm lên men tốt cho đường ruột và hệ tiêu hóa. Còn một số bạn cho rằng là cải dưa muối nó có một cái lượng nitrit rất là cao và ăn nhiều không tốt cho sức khỏe, thì mình sẽ bàn trong video ngày hôm nay. Trước tiên thì Phương xin lỗi, hôm nay video cái audio nó không được hay, cái microphone của Phương nó bị hư, mình đã đặt mua cái mới. Dưa cải thì mình mua ở Việt Nam gọi là cải sậy thì phải. Ở bên Phương thì cái cải này rất là khó kiếm, chỉ có mùa Tết mới bán thôi. Gọi là mustard green. Mình rửa cho sạch, sau đó mình phải để cho ráo nước và mình phơi nắng khoảng chừng nửa ngày cho cải héo bớt, thì nó sẽ bớt cái hàm lượng nước trong cải, giúp cải giòn hơn. Phương để qua đêm gần một cái lò sưởi. Ngày hôm sau thì cải đã khô. Bây giờ Phương sẽ chuẩn bị cái nước để mình trụng cải. Nước này thì mình cho vào là 1,4 lít đến 1,5 lít. Mình có thể dùng nước vo gạo, 2 chén gạo mà mình vo, mình lấy cái nước đó các bạn, để mình lấy cái vi khuẩn tự nhiên từ cái hạt gạo. Nhưng mà hôm nay mình sẽ dùng bột nếp, bạn dùng bột nếp hoặc bột gạo đều được. Phương dùng là 15 gram. Cho vào khuấy đều, bắt lên bếp. Bạn để lửa nhỏ nha. Mình sẽ nấu cho nó sôi và khuấy liên tục. Phương cho tiếp vào đây là 5 đến 10 gram muối. Thực sự là các bạn không cho muối vẫn được luôn, nhưng mà những bạn mà sống ở nơi có khí hậu nóng, mình nên cho muối để giúp cho những cái vi khuẩn có hại nó bị kìm hãm, nó không phát triển và nổi mốc trong cái quá trình mình ngâm cải. Chứ thật ra cái món này mang tên là dưa cải muối, nhưng mà thực sự thì mình không cần muối vẫn được luôn. Sau khi nước sôi là mình tắt bếp. Mình sẽ nhúng cái phần bẹ cứng vào trước, sau đó trở đều, rồi mình mới cho cái phần lá vào. Bạn cũng đừng có cho đường gì hết nha. Một số bạn nói là cho đường vào thì cải sẽ giòn và sẽ vàng hơn. Nhưng mà thật ra cái vàng của cải nó lên không phải là vì cái đường, mà là do cái sắc tố vàng nó tự nhiên lộ ra khi mà cái diệp lục trong lá cải bị phân hủy tự nhiên. Sau khi trụng thì cải nó chuyển sang màu hơi trong chút xíu, mình vớt ra. Và cái nước này thì mình sẽ cho ra ngoài trời để nhiệt độ giảm xuống khoảng chừng 40 độ C thì mình đổ vào cải. Có thể là bạn nghe đâu đó người ta nói là ăn cải chua nhiều không tốt cho sức khỏe, tại vì nó có một cái hàm lượng nitrit cao. Nitrit ở đây không phải là muối nha, nitrit nó là một cái chất được phân hủy từ nitrat có trong rau cải. Nitrit nó rất là cao khi mà mình muối dưa trong những cái ngày đầu khi mà cải chưa có chín. Chứ khi mà cải đã lên men hoàn toàn rồi thì mình không còn cái hàm lượng nitrit nữa. Cho vào thêm cái phần muối cải thì mình cho 4 tép tỏi, 10 gram gừng, chút xíu hành lá, mình lấy cái phần gốc trắng thôi, và hành tím khoảng chừng 2 củ nhỏ. Nước trùng của mình đã nguội xuống khoảng 30 đến 40 độ là mình đổ vào cải được rồi. Nếu mà các bạn để cho nó nguội hoặc lạnh hoàn toàn luôn cũng không sao, nhưng mà cái quá trình lên men nó lại diễn ra chậm hơn. Cải phải ngập hoàn toàn ở trong nước. Khi mà mình cho nước vào thì mình lấy cái vật nặng đè lên để cho cải không có trồi lên nha. Cái nào nó trồi lên, nó không ngập lên nước thì khả năng bị mốc rất là cao. Phương nói trước là cái hũ keo thủy tinh các bạn đừng đó, mình cũng rửa sạch và trụng nước sôi nha, để không có những cái vi khuẩn có hại nó xen lẫn vào trong cái quá trình lên men. Mình đậy kín lại. Cái khâu này thì mình cần hiếm khí. Các bạn không cho không khí vào đây, cải được ngầm trong nước. Và mình sẽ để yên ở cái nơi nào mà nhiệt độ ấm khoảng chừng 25 đến 30 độ C, và để yên trong vòng 3 ngày. Đây là cải mình vừa mới châm nước vào, còn đây là cải sau 3 ngày. Trong 3 ngày đầu quá trình lên men nó không có cần đường các bạn. Axit lactic nó tập trung được tạo ra cái vị chua. Mình có thể bổ sung khoảng chừng nửa trái chuối chín, mình làm cho nó hơi dập chút xíu, cho vào cái túi trà và mình tiếp tục ngâm thêm 24 tiếng. Có nghĩa là sau 4 ngày Phương sẽ cho các bạn xem thành phẩm. Cải muối chua thực sự là an toàn nhất, theo lý thuyết là 3 đến 5 ngày.
Nhưng mà Phương vẫn khuyên các bạn trữ ở nhiệt độ phòng khoảng 7 ngày nha. Muối chua tự nhiên thì cần thời gian. Bây giờ mình lấy cái túi chuối ra, tiếp tục ủ thêm khoảng 3 ngày nữa là tổng cộng 7 ngày ở nhiệt độ phòng. Bây giờ là sau 4 ngày, nước rất là trong, không có bị nhớt. Nếu mà các bạn thấy cái nước nó bị lên và bắt đầu nhớt là có nghĩa là vi khuẩn có hại nó đã xâm nhập. Phương có cây đo nồng độ pH của nước cải ngâm. Thực ra là cái này là mình dùng trong bột men tự nhiên, nhưng mà mình cũng đo cho các bạn xem. Cải nó phải dưới 4.2 thì mình mới ăn được. Nhưng mà tốt hơn nếu các bạn thích cái vị chua thanh thì nó phải nằm ở khoảng 3.9, hoặc là chua hơn nếu các bạn thích là khoảng 3.6 là vừa. Không phải vì Phương nói vậy mà các bạn lật đật chạy đi mua cái cây bút thử nồng độ pH nha. Nhà Phương có thì mình đo thử cho các bạn xem thôi. Đây là hình ảnh cải đã lên men được khoảng 5 ngày. Cải nó xẹp xuống và mình thấy cái hộp nó hơi to, mình cho qua một cái hộp nhỏ hơn, châm nước vào. Cái cách muối dưa truyền thống thì nó cũng có nhược điểm của nó có nghĩa là trong đây không có nhiều vị mặn cũng như là không có vị ngọt. Mà vị ngọt của nó là vị ngọt tự nhiên từ cải, khi các bạn nhai khoảng 5-6 giây thì cái hậu vị ngọt bắt đầu cảm nhận được, chứ nó không phải là kiểu ngọt đường như là các bạn nếm nó ngọt ngay chỗ đầu lưỡi nha. Đây là một cái cách lên men căn bản thôi, khi ăn thì mình phải nêm lại, lát nữa mình sẽ hướng dẫn sau. Bây giờ là cải của Phương đã được 1 tuần nè, nước rất là trong, không có bị nhớt và đục. Khi các bạn ăn thử cải thì nó chỉ có vị chua, được sản sinh ra do axit lactic. Bạn nào mà ăn dưa cải chua mà ngâm theo kiểu chua ngọt có giấm đường á, thì bạn sẽ cảm nhận là ủa sao nó lạt nhách vậy. Còn kiểu lên men tự nhiên thì nó tốt cho sức khỏe, lợi khuẩn giống như là mình ăn kim chi hoặc là ăn sữa chua, yogurt. Mình cắt ra vắt ráo nước, khi các bạn ăn bao nhiêu thì cắt bấy nhiêu, rồi mình mới ướp lại cho nó vừa vị. Tỏi, hành, muối, chanh, đường, nước mắm. Nói chung là cái cải này mình chỉ ngâm theo cái cách căn bản thôi. Sau đó khi ăn thì mình phải ướp và mình phải chế biến lại theo cái khẩu vị chua, khẩu vị ngọt mình muốn. Mình có thể cho tương ớt vào nữa. Khẩu vị của Phương, cá nhân mình là mình thích ủ nhiệt độ phòng 1 tuần, sau đó khoảng 3 ngày thêm ở nhiệt độ tủ lạnh nữa là vừa. Nói chung là để càng lâu càng chua. Chua hơn thì mình sẽ dùng nấu món canh cải chua hoặc là mình xào cũng rất là ngon. Hy vọng các bạn thích cái cách làm cải chua lên men truyền thống ngày hôm nay của Phương. Phương cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hẹn gặp lại các bạn vào thứ 5 tuần sau. Mình sẽ cùng nhau làm món xúc xích lạp xưởng tươi để ăn Tết. Phương xin cảm ơn và hẹn gặp lại. Chào tạm biệt.